họ cụ giờ niệm gì họ cùng giờ con những biết tôi đâu nhớ ta xin muốn nó chỉ lu hậu chỉ chê tu bự itu tu lo lu tu ga lu tu yao ô lu này nhớ cả xiên lu muốn nó chỉ lu hậu chỉ chê tôi sẽ hai tiếc của yêu tai mọi rồi chúa là cô chỉ cho từ trên ta mò là cô trên gió chúa cha chúa cha qua cô một lo Chúa cha chỉ lu chỉ đi phòng lu nâng thó lu tin nâng cha về con đã lu nâng của chúa tu kia cả tu kia cả cho phụ tổ ca của châu pha còn lo và phó sẽ chia bao sẽ thua là đê thua thầy tê của lu nâng nhau ban đi này nhớ trong tuần này cái tên cha cho mỏ thì cho chùa nhớ tao vào tao chế nu nói là Thursday lu xa lì tì o xong ấp hành ngầu còn nói là có program là giờ kịp phong duyên tại luôn trong Minneapolis thia sau tông chùa hay luôn mong WIXK chi chùa sùn AM thìเราไปเชียงเทนติงกับลูกsau tông chùa nhớเราตอนtrong Saint Paulจะkịp phong duyênชีว่าเขาหรือว่าเกณฑ์แต่luôn trong Minneapolis ว่าเจ้าตัวmong radio broadcast WIXK chi cho sun soส่วนนู้ Thursday เขา program เราเยอะเราหมดถาดอยู่เจ้าจงเราเยอะให้จะจะพิเศษเนี่ยรุ่นตรง Minneapolis เที่ยจะเขาหรือเขียเก็บป้าเราไม่พิเศษเนี่ยรุ่นตรง Minneapolis นู้นเราเยอะอีนู้นจังอีเปลี่ยนกูไม่ถูก guess หัว Dr. Loida King เนี่ยเป็น North Point Health Wellness Center ชิฐานเต้าอยากจะ trauma เราเยอะกี่ชอเชียนยัวเชีย historical trauma นั่นยาตาดูหลอกเที่ยแต่ชินอนในโรงพยาบาลแต่ชิวันเต้คนนั้นเนี่ยจะคุยถ่ายจะรู้อัปเดตเลยจะรู้เคลียร์โดยเราไม่ไปสั่งจะจะแต่ชินอนโรงพยาบาลเนี่ยเป็นรุ่นจงมินนิอาโพลิสที่หรือรุ่นจงหายจะตัวกามอโควิดก็ชัวที่หรืออย่างจีแต่ชินอนเนี่ยเราเขาไปรู้สังมินนิโซตาเนาะหายจะตัวกามอโควิดก็ชัวอะไรโคโรนาไวรัสเนาะหรือมัวไปเจ้าชาพาออกปวดที่เกาะขอ cases ว่าจะนั่งเจ้าตัวตั้งมันเนาะแล้วเปล่าพายปัวcho bao phải gì của cháu lần nhớ rồi tao luôn trong Minneapolis để cho nên mua coronavirus nhớ tao nó lúc sáng Minnesota nó như xa phần buôn từ lúc sáng Minnesota do nên Asian là do nên từ đa và nhớ tao luôn trong Minneapolis chỉ do bay phần buôn từ bao phải gì của thế cháu lần đó khi đó này cứ tin nên cha sẽ đào hết tiền bay cho ở phải ít của cho bay cho nên patient là cho nên ngồi cho tụi cam nó là từ tàu lòng một chế do và tàu ở bên nọ là giờ đến tàu nọ thâu là để bây giờ ở phá nào bao phá ở bùa cầu trâu lần giờ cho nhau lớn trong Minneapolis ta xin nói bây giờ nhau rồi từ và cầu chuột thì bây là giờ thì phase 3 nhớ là Minnesota có stay safe Minnesota plan khi lên đó này cho nên chỉ cái tiếng cha họ nói giờ lo thì lúc sáng lo nhớ đâu lúc sáng lời nó chữ xã có sẽ đâu chỉ cho mù kỳ đây còn nhỏ và dễอยู่รู้ว่ารู้เจอย่าแต่นี่nhỏ một trò san tròนี่nhỏ chừng pan chừng bơ họ có chỉ cho bút cha nàng cầu chi lần bây giờ thì nhỏ hậu chế là nó chỉ cho bút cha cầu lần đó này thế chỉ ta lên đó là nếu chủ nhỏ lên trâu đa xin chủ đây thì là chỉ kỹ từ cam coronavirus giờ thì có ở tàu hậu nhỏ hậu vào hậu chế nó chỉ theo lúc sáng mình sau là thọ có nhỏ hậu chế chỉ cho một qua hậu được tàu hậu theo hậu thì là chỉ nhiều nhớ tao luôn trong Minneapolis mà bên mũi cho chạy giờ thì con cá cho hậu y luôn chờ lì ta la lô cái khử lô chờ gần tại lô là giờ lựa họ chờ là bù đồ bay sành cá này chỉ có giờ chủ long khẩn ẩn cho khẩn trừ là chỉ bù gần cá khi đó để cho nếu chỉ hạt tiền phase 3 là do hạt tiền câu chuyện thì bên tao lúc sáng Minnesota cho chạy là giờ chỉ xã còn này giờ cho chỉ cho từ nên một lúc chờ là lụa từ ấy cho nên tôi cho trong là giờ là chỉ xã có bút cha chỉ cho phần buồn tại này ít chữ mua này ít chữ mua có lúc họ chờ
lúc ta làm đấy là giờ thì họ chơi rong món nào nữa lần thì tao ít bộ lần thì là chụp bút chỉ cho lần xứ là họ là chỉ cho phần của khi lên nó chỗ này thì chỉ thằng linh đó cho chơi và lợi thì do này thì giờ có mỗi luôn gym có hồi luôn gym là giờ họ chơi yoga studio là giờ thì họ chơi khi tu chú được rồi là chụp bút câu tiền năng của chỉ phần của để cho năng của tua nhỏ cho họ có họ chơi nữa xứ mày thường tao thì giờ thì cho rồi có và lúc chơi đến nên thì tới bộ lần thì là chuột tiền năng của chỉ lần xứ đó nè như hai con nó một thúc là đồ chơi một say movie lo concert lo là do thì nhỏ đó họ vào họ tới lúc chơi nó lọ và kia lọ gì thì là đó nên cho nhiều gì cái tiền trả thì là cũng chính là là ít họ nhau họ lúc cho church từ cho và chơi bên một tăng phụ và chữ là chụp bút này một chỉ cho phần bùa sự mà thường là thì có lúc church như tôi tàu oppo chỉ cho lăng thì là chụp bút có tôi in trang được là sự nó là chỉ cho phần bùa thì phải in trang được oppo chỉ cho lăng là thì tôi tàu oppo lăng thì là chụp bút lăng ít bùa lăng tôi là sự thì này cho nhiều chỉ cần đi sửa bao anh này cho sư phụ là này thì bao cho hay cho tôi chú sáng là Governor Tim Watts nếu tao hay cho có một peacetime emergency đó nè peacetime emergency mà lúc xưa chúng ta cho thì xin này mua cái hộp họ xí li tụ cam covid của chú là giờ thì coronavirus mà lỡ họ nói giờ họ một peacetime emergency là chỉ nói chữ chỉ bù cho chữ chế và sau và chế đâu cho nên là nhau nên chỉ là tao muốn này cho nên hoặc là nhau này cho phát triển đến giờ tạo vì thế là chúng muốn nhiệt thể lúc xưa họ một cam nó nè thế chúng ta nên là chỉ là giữ chỉ bù và tiền là luật là tiền lừa họ chỉ li mua dùng cho nhiệt bây giờ thì có thể ý cho và mua nông nghiệp có thể là có thể tàu là chỉ li mua có cho nhiệt cho tàu cho thể là chỉ bù có mua lên thì rồi này cho nhiều gì chúng ta lên đó cái này bao hay thì và cái ta xin nó giờ thì có nhau lúc vào chỉ từ ấy có thể tàu đó giờ có thể tàu thì tia là mà có họ giờ có chừng thể tàu thiết cái chủ tàu thể giờ có nắp thì là phi so đó nè khi lên đó này lũ xa li thì cổ bé nó chỉ họ và là một cái eviction nè cụ từ lưu loạn kia đó này là thì the suspensions of evictions landlord initiative lease termination would now stay in place until Luciality có bên và cho họ hay tiết cái muốn là chờ tạo đi uống nó chỉ bù nó nhau có lúc vào chế nó này là chỉ bù cần chờ tạo chỉ nhiều nhau họ này một trăm đô Luciality có bên mà cái vụ là chỉ tạo giờ tụi năng đó chỉ thấy có tên một nền tên gì vào đi chế chỉ muốn nhận thể được tiền họ này mà họ còn giờ tổng tham được sĩ thả rồi hay cho tụi cam và covid có chúa là coronavirus nó đi mua cái ba trâu cho lan lụa với giờ thì có trâu tới bằng vì tụi cam nó nè chỉ giờ thì là vì tụi cam covid có chúa là coronavirus nó có lúc chơi lan lụa trong tấm bằng lì có bông gì là giờ thì nhua xiên nhua tàu giảm là mua ít cho được cái hồ grant nhiều phụ đâu đó nè grant programs for small businesses nó nè giờ cho nhiều phụ đâu rồi cho lan lụa mình vẫn nên cho được nhớ là họ đúng nó nhớ là họ Minnesota Small Business Relief Grants Program giờ là pi giải cho application rồi giờ có sắp thôi nhiều là một ba cái lúc làm lụa để pin đúng nó để thiệt luôn tại chỗ này họ program đó là giờ ba đi cầu phá đó là cho số nó là ba cho làm lụa và có mua rồi chơi cha chỉ cho lanh lanh của con tiền của họ được có giờ họ có apply tàu giờ có lúc làm lụa này trong tăng mạnh những mua bản hạ vì là giờ thì những mua tăng mạnh vì hạt tiền mua tụ cam nó là thiệt lên tại chỗ này lưu application period ends nó là hạt application periods end thì tiền mình lúc nó ít tiền là sữa để biết được thả phần mình đào liền lo lại thì chỉ ít tiền nó thổ chi mong trồng tu là chi tăng trồng tu lúc nó lúc xa lý tí nó chỉ người ta lại còn nó là giải cái application là giờ thì có chỉ apply thì chỉ ta chỉ nó có chỉ mua cho lại also apply có một đó họ Minnesota.gov/d nữa mn.gov/deed nữa giờ họ application và nhớ đó họ và điều ba tàu này sẽ là cú yếu so họ nói ít plea li và bên lòng Iran cao tận nó thì nó phải xem cho Iran cao bên tại vì đã có thải yếu thản là Dr. King thì mua tuần mùa nhiều mỹ ya tuần nó bị xài lụa ba đó số của chúng nó cho nhẹ cho chỉ là bị tỏi ít plea thì nó phải xem thank you
有些人你都不想去แต่มัน step away from 但是就不要 continue 了有点比他母子真的努力不要去他可能กูสาวว่ากันแนวมี有点นอนเลยในเจนี่ว่า turn on ก็เที่ยวว่า Dr. King เที่ยวwelcome Dr. King to Hmong Radio WIXK on air. Greatly appreciate you taking time off your busy schedule to be with us on air. Dr. King, can you hear me? And I sure can. Thank you so much, ma'am. Welcome to Hmong Radio. Thank you. Here is Miss Naomi Yang. So I will be asking the questions in English and then in Hmong, and then Naomi will translate your response in Hmong. How's that? Sounds good. Okay, Dr. King, please share with us a little bit about yourself and what do you do at North Point Health and Wellness Center? Sure. I am a senior clinical psychologist and a clinical supervisor at North Point. And I have been there for a little bit over 10 years. So I see individuals from maybe age 8 through adulthood. Naomi, chị nói có là Naomi. Okay, nói là đó. Hello. Okay. Yo trong tiếng là cũng bây Dr. King cũng như cứ nằm ở chuyên sinh cho tất cái và phải cái nhau share thia cũng như thứ cứ và thứ hồi nó to cầu lúc dùng nó cho sáu lời thia còn nó cũng như thứ nên và sai sửa rồi cái nhau share như là hồ lúc connect thia như là thì North Point cũng lúc đó họ nói do cũng chỉ thản thôi tất cái nhau share như là tàu chấm nên và chỉ dẫn nên thia đó là thả vì thế cho nên我都可以用力以用着手我都cho nên nào lời thiên nữa. Again, thank you, Dr. King. A question for you. Historical trauma. When we say historical trauma, what can you tell us what we mean when we say that word, historical trauma or trauma? Sure. So, Dr. King, thì và thầu bé hạt địa historical trauma là do hạt cái nhiều xe nè, cái số xe cái nhiều xe cái tu xe còn đây là gì? Okay, so yes, historical trauma is slightly different from psychological trauma that you would expect if a person were to experience a traumatic event where it kind of happens all of a sudden. The person doesn't feel like they have any control over the experience, and it typically impacts the person's sense of safety. Historical trauma, again, is the accumulated emotional and psychological wounding that is found in individuals or groups caused by traumatic events or experiences. But this is based on the experiences of our ancestors. So we're talking about generations of persons who may have been enslaved, experienced genocide or ethnic cleansing. So those groups of people experience these things, and it's kind of those effects of it are passed down through generations. And the persons that are living now are still feeling the effects of it. hay thế nào khả có hay thế kiến cử cho cái chỉ sợ là do cái尊重的呀就你那你责任的呀你责任的我在给你写我一度能读你当时在给你写我有点一开始程度到去是就我的你能抄写了要你写了你责了领导行vì hay tia lúc cha lên nhung thia thôi giả lên lòng chỉ tàu lấy giờ tia rồi nó là chỉ mua lu lấy chỉ gì là giờ lu bình sự giờ là mua lòng tia cái cho cái chỉ rõ nó nói giờ tia thầu biết thả cho tia kiến cử cho là cái chỉ rõ nó mà nếu bây giờ là mua sai thia bây giờ mua thả cho là cái chỉ rõ là ít thứ nên tư là ít bài bơ tư là giờ thả cho tia thế lo là giờ lúc này nhà ta là 我 thả cho 我
tê kiến cử là do tê bây giờ thì công của cho cái chỉ cho cái chúng sau bây giờ cho nên nó bây giờ thả ra lại thì giá ta lo thầu ú thầu y lúa tê lâu lấy do lúa tê bây giờ thì xong nó cho cái chỉ cho đi trà lấy do cho cái tua lo cho cái khí lo lấy do cái chúng sau vì đấy hãy nên lấy do là ai để tới này giờ thì con nó nói cho ít khó bây giờ thả cho thì cái kiến cử của cái chúng sau đi cho cái chỉ cho nó Dr. King, how does historical trauma manifest in communities? Hãy cho the historical trauma là cái nhiều sự kiện cho sự kiện anh trai là nhau hậu ý và bản thân tí lúc community từ là họ chủ sĩ lý giải thì bao nhiêu. So what you'll notice in a person who has experienced historical trauma is their inability to function in the areas of, say, work, school, or relating to family and friends. You also may see it manifested through the use of alcohol or drugs, being withdrawn from daily responsibilities, suicide, and it also can show up in the body in terms of maybe having more somatic issues or complaints. 我哋那天เขาว่าสายเช่นว่าไปญี่ปุ่นตอนนี้น้องไปชื่อสายดาวก็ญี่ปุ่นตอนให้เดียอีตัวนึงนะที่เรานี่ชื่อสาวน้องเขานี่ชื่อสาวเขาหรือให้เจ้าหน้าวันนี่ชื่อสาวจะชัวจะเจนนึงเราชื่อสาวดาวพุ่งถึงอีกเราแล้วย่อก็ญี่ปุ่นตอนให้เดียตัวนึงนอนหรือกูสีได้สีเจอเราแล้วย่อล้อได้ล้อเจอล้อยังล้อชั่วแล้วย่อเขายังเขาชั่วที่อย่างเราตอนนี้นอนแล้วย่อปุ่นตอนให้เดียนี่ชื่อสาวว่าได้หนึ่งเราแล้วย่อเดียปุ่นตอนให้เดีย nữ cô xã chọn thì cho xe lo cái rồi cô yêu bỏ tới kia tôi nên nó nữ yêu mong khi luôn nữ luôn luôn nói chuyện là nữ lấy chê lo tiếc rồi nó tiếc để nói với họ xã chừng ở bên bỏ tới kia này. Dr. King, what are some of the basic or areas or symptoms of historical trauma? Hãy cho là cho và nữ chủ sĩ yêu bỏ yêu thì yêu bao hay tiệt tôi nên để mua cho kiện mà xe nó là nhiều xe này nó là tây ya basic là tây ya dùng gì cái bỏ nó này ya chỉ. So there are 4 areas where you may see symptoms for a person who is experiencing trauma, and that's including reliving experiences such as flashbacks, hallucinations, and nightmares. The area of avoidance, and so that's where you see people avoiding people, places, things, or memories that remind them of a person of the trauma. Also arousal. So you would see that in terms of a person showing increased alertness or hypervigilance in their surroundings, anger, fits of rage, irritability, difficulty sleeping, and difficulty concentrating. And then the last area is related to negative emotions, and that would include negative thoughts or feelings such as guilt or shame. 我哋那天係真係看我啲人我呢個報道，即係老人他錯有一看到即係嘢嘅一呢報道係啲了官差咯，了一啲了จากการเราหมุนย้อนรุ่นหนึ่งถูกอีนะแล้วย่อเดียเจ้าเกจิจ่อลี่ยาเขาอีนะจีเลินเจ้งเลินชัยโลแล้วย่อเลยบอชัวเพแล้วกูจีช่วยย่อแล้วมูย่ออีตัวหนึ่งอัวจีซาแล้วมูจะชัวย่อรุ่นหนึ่งเลยตัวเทียได้เราเรียนนอได้เราเลยจีซามูปอแล้วจีซามูย่อเขาเท่าเลยจีซามูจากการเราหมุนเต้าเขาจะกู้กายเกณฑ์เดอเทียนะย่อhọ còn chỉ theo cô bỏ tao hay tiền tôi nên ủa giờ tiền này tao chính tao sai rồi thì rồi nó chỉ này chính này anh sai này giờ chỉ sao một bao chỉ sao một bỏ thì rồi nó theo còn chỉ theo cô bỏ tao hay tiền thấy tôi nên chỉ rồi là giờ thì nữ mua cái chỉ nữ khởi cho cái chỉ nó không nó xe rồi nữ tìm nó chọn cho có cái gì chọn giá ta nó chỉ này cũng mua cái chỉ cho họ nó xe đã để rồi nó nữ bao tờ rồi nó nữ chỉ để rồi nó nhau bỏ lên nó theo để cô bỏ tao hay tiền tôi nên hậu我呢啥子这个我其中了了要在这个制造那个我呢过些关注我呢กูตัวเชื่อในตัวแข่งเราเลยยังมั่วได้ยาในปอดตัวให้เตียชิงย่อเลยเทียนมาอย่าง Dr. King, what should someone do if this is what's if this is what they see happening to their family members?
or possibly with themselves. Dr. King had the itu nang nu bỏ had the itu ilang nang nhau họ nu chuyện nang tư là do trong tận nu kia mua cho tấm bằng nó nu only cha. So I would suggest that if you or a loved one is experiencing any of those symptoms that I previously mentioned, I would encourage them to make an appointment at North Point in behavioral health, where they would be able to work with a person to reduce or eliminate these acute or chronic symptoms. There are specific interventions that we use at North Point. So there are quite a few providers who have completed trauma-focused therapy, which is a specialization. And then all of our providers, including medical and dental, have gone through trauma-informed training, trauma-informed care training. Ôi nó thia hay chứ nó khó nó của hay đó này hay tiề do có là do cái tụi sinh ra là do cái tụi nên có luôn nó cho ra cái chỉ chọn là do có bỏ to tiề mua tí sạch sinh nó chỉ cho nên lời khó chính chính cha thì do từng là mày cho họ bây giờ nó cứ làm màu như nó tỏ nuôi quen như nó hỗ trợ của chứ tụi sinh chỉnh thia cái nó cá họ hủ như nó tờ thia như nó tỏ thia bây giờ nên mua nó cô dọn chết cái ba là mùa ba đâu có tụi nên nó thia có chỉ xong mua là do chế tờ ra cái chỉ là do ra cái của giỏi nhẹ đỡ thia chỉ tao nên đỡ thia nó bây cũng mua ít hậu rồi ba mù tham bạn đào rồi đấy ba mù ấy chỉ này cho cho nên của mua ra cái xóa xiên tao nhả trong này nó thia bây ra cái cờ là mù ba thia là mù chế ra cái ba chơi cho nên của mua ra cái xóa xiên nó bây giờ cứ nam màu nhá nó chỉ hay cho nên con nhớ lâu lấy cho nên nhớ họ cứ nam màu nó bây giờ đợi cứ cờ tía là mù ba thia chơi cho nên của cho ra cái gì dọn nó thia. Dr. King, does trauma look the same for children? And what am I looking for in children specifically with trauma? Hay cho kỹ như xí thế cho kỹ như xí nó là đợt đó tụi mình làm thế tụi mình ở họ chọn đây đi cả để cho mình ở này bây giờ chùa thế bây giờ sai đi cả thì bao tiền nữa mà cho kỹ như xí cho xí trong này nó. Although it can look similar to that which you see in adults, it doesn't necessarily manifest in those ways. Children are often not able to accurately describe their inner experience or their thoughts and feelings. So they show distress typically through play or their inability to negotiate social interactions with peers. So you might find them to be more aggressive in their abilities to maintain friendships. You might see them acting out aggression through play with dolls, or through their pretend play. So there's something about the child's inability to really name what's going on that you might see more so in their behaviors. Ôi nó thia hay cho mình nhỏ thia cho nên nó cứ chỉ muốn chỉ giờ giá thia là giờ chỉ để chỉ riêng đỡ thiaแต่chỉ hay cho mình nhỏ nếu hay khó nhỏ cần cầu cho mình nhỏ vì hay thia là giờ thia chỉ tao nó lú cho một khi hay thia cho cái chỉ sợ là giờ nó cho cái xả là giờ nó được khen là xả tao đi chả thì rồi cái giờ bỏ tao tôi sinh chỉnh nó nhớ nó cho cái là xì là giờ cái chuẩn cho lú cho lú lên lú từ thì giờ cho nên nó cứ bỏ tao hay thia thì rồi là giờ chỉ sáng cho nó lên từ xí chuẩn cho số lú lô thì giờ cho nên nó lấy họ thầu quá đi bỏ tao tiền lớn bao tờ lấy tiền là sẽ dịch chỉnh lô lấy họ là cú lô thì rồi nó thì anh cứ bỏ tao hay tiền sẽ kể trên tàu cũng như cho nó lên là từ thế rồi lấy chỉ cái chỉ cho rong cho luôn lên là từ thì bây giờ bỏ tao là từ sáng chỉnh qua thầu là mua thì giờ không là mua xí thì này ta này tí lô lấy cho chấm nhiều trong má cái là mua xí thế rồi lấy mua xí tao trả rồi thì rồi nó thì sẽ có chân chính cha lấy chỉ mua chỉ tao là lục cái là mua trong kia tiền đó là từ khen là sao tao đi trả tiền. Dr. King, how do we heal? How do we as individuals and community heal from this type of trauma? Hay cho có kỹ nhiều xuyên cho xuyên China là bây you can't bỏ lại thì you trồng năng cho đầu là you look community you đi trả thì và đầu cho kỹ nhiều xuyên trong này và có trauma ít thằng. Sure. We need to, as a community,
hold spaces for persons to be able to heal from trauma. And so that doesn't necessarily have to be limited to doing therapy, for example, but there needs to also be a space to address the psychological healing, social, economic, spiritual, and political disparities. So sometimes that lends itself to being in therapy, but also having a connection with perhaps a spiritual leader and places and services that would meet the needs of a person who also experiences the economic hardships and discriminations, for example. Well, nó thì khó yo ba tao chỉ yo mỗi khó chờ là yo ít khó dùng ý trả và yo là mỗi đầu tôi cho cái cho nhẹ là yo cho nhẹ sẽ cho nhẹ chứ nó thì còn nó chỉ yo chỉ sinh ấy yon chỉ tôi cho cái mà muốn sĩ thả cho cái như xuyên học lão sư cái gì mua cho cái và lý chia thì là mẹ bên sinh cho lên cho tu là yo thì ý tôi nên tư là mua cho cái cũng tiền cho bao cho bỏ thiên cho lành bỏ tao hay thì là yo ý tôi nên và ý chữ ya ta là tôi cho cái chúng cho nó là yo cho cái chỉ cho nó là我呢要知道帮出来的这个chỉ cho nó như thì là do cái nhiều xe là nữ trong nhà thầu mua cái trong này nó là gì chỉ hay thì có mua của ba của bơ là do thì các bơ là do thì rồi đó ý lên ý tư này nhỏ thì ở trong này nó gì có mua cái của tao cho nó thì cái cho xe là do cái nhiều xe nó nữ chủ sĩ đi nhà khi này tí đi nhà mù là mù thì dùng đầu tao cái cho xe nó thì còn này ít cho họ cái thì Dr. King, you're talking about healing, and we know that the spaces are needed. How do we provide healing spaces in this time, during this time of a lot of fear out there, discrimination you talked about, COVID-19, what's going on in our community. So how do we provide the healing spaces? Hãy cho cái yo là một đầu họ tới mạnh đó là và ta ít thả mình chỉ có thả cho hay thì khi có mua lúc chạy nhau là ít khó chờ là do thì khi mua lúc chạy nhau đâu sẽ là một rau ấy chỉ thả cho cái đầu cho tới mạnh nó là người yêu lý gia thế này khi tàu khó chờ thế lúc xí hở rồi người ta cho là một chỉ thả đầu cho tới mạnh của dù mua cái cho xin nhiều xe thì bao tàu yêu lý gia. Spaces can be created through several different avenues. So if we looked at the medical and the behavioral health organizations, that could help with addressing medical disparities and barriers of chronic illnesses, and behavioral health, obviously looking at a person's ability to function. But there's also the idea of political reform, because we do know, as we've been dealing with COVID-19, that that has had an impact not only on our psychological or physical well-being, but it also has impacted a lot of people's economic well-being. So we have to take a holistic approach to healing our communities, because we already, as persons of color, face disparities and barriers to the opportunities that most majority culture are able to access. But this kind of highlighted for a lot of people that, when one thing happens or goes wrong, it doesn't take much for those other things to become issues and concerns as well, and create crisis within a person and in their homes. Lina thì hay cho nó ít hơi chờ tí giờ rồi nó cũng muốn đâu ya và bây giờ chế tạo lúc xưa cho nhưng là giờ chế tạo khó cho nó thì bây giờ thả cho thì cái medical là giờ tí giờ rồi nó thả cho nó khó choต่อnó mổ nó lấy họ mổ tí giờ rồi nó bây giờ thả cho là thì chuyên sinh đồ bây giờ có ba và cái chữ thả cho những dân giả như là dân nhận giữ đấy cho nên nó nói nhỏ thì còn nó có dễ khó biết anh chị tôi khỏi chờ đâu là một sự thả thiết hãy cho nó cho cái món kiến thức nó cho cái như xuyên học lớn nó chỉ tao nên đỡ thiết biết có thả cho nó chuyên sáng nhỏ hay thì có lúc này chỉ gì cho nó một chỉ con đùa luôn có mấy cha trai đấy cho nên nó thiết còn nó có dễ khó chỉ hay thì đầu lúa đuôi
sáng đầu luôn đua chế sư ta chỉ sát hậu là cũng bỏ tan rất là thiên này nhỏ thế giờ trong nó biết cũng bỏ tan hay kia còn nó cũng có ít kho ở giờ là một chỉ kho đầu thiên giờ ít sao hậu kế cho tận đây nó ở bây giờ là một thằng rất là kia dù anh đầu tôi ra cái chỉ là giờ đầu tôi ra cái xóa xía nó thiên bây cũng thằng chuẩn chỉ một là hai tia thế giờ ở sẽ chân lo là tí rồi bỏ tan hai tia chỉ hai ra cái cứ nó có hậu rồi lấy cho tia sau này tao cho nên giờ cái giờ tự lo tí à rồi nó chỉ là cho nên đủ hậu là mà giờ chỉ cho nên nó cũng cho cái gì cho chúng tao là lời kia chỉ hay cái nó cái hậu tia đua đi cho nên ủa giờ từ đó là giờ cho nên ủa giờ cho lo là hay nên là mà giờ chị lo muốn thả là chị thổ ủa thổ mua ít kho tên mình là ít kho sản xuất chỉ lỡ này chị ít kho men đó chứ chị chứ là muốn gì cho bé nó đào bé chị nó chị cứ lo hỏng lỡ kia chị thổ họ nói chứ là muốn ship đó chị họ giống một tên mình lo sang họ giống một tên mình cơ chỉ lo sang đợi kia là của tàu thiên này là mình Dr. King, in the Hmong community, we have gone through so much trauma including the war-torn in Laos that caused us to become political refugees in refugee camps in Thailand, where through that journey, a lot of our people died, brothers and sisters simply passed away in front of you. And we're here in the United States facing discrimination. The recent, attacks on Asian Americans because of COVID-19, and now COVID-19, the increasing of death. Now we're hearing from different family within our community. There is a lot of trauma. Where can we go to get help? What resources available that you could recommend? Hay trong the biết chúng mong sẽ là cho cái nhiều share cho cái trai cho cái tu share Dr. King bên môn tâm tao giả xử lý bên tôi lúc tây trời và xin tàu sĩ tua bên tôi năng tới cho nhau là thay tê nhau là muốn nhau học refugee camp là giờ để cho sùn và cho năng tới cho chỉ ta nên tao recently là giờ nhiều quá trình đấy đó tụi cá mò covid của chúa nó và cho năng Asian được biết cho mong nói cho tao chế cho và tuần tao tụ và phải chế cho việc thì bây giờ mình tao đại là mua bé cho một bị giữ cho tụi cá mò coronavirus nó chỉ ta lên đó là hỗ trợ mong sẽ đợi cho nên của cho tụi cá mò covid của chúa nó tôi trong rủ lên đó cho nó ấy cho kiến nhiều xe hay còn cái ba này có bỏ này nhớ họ từ cái ba tao tiếp cho resource là giờ cái ba này nhớ họ từ. Yeah, as I mentioned previously, North Point has a diverse group of providers, including Hmong, and we offer individual and group therapy for men and women to be able to really unpack some of those symptoms and difficulties that have been experienced by persons who have, like you said, multiple things, not just one thing, but as a collective whole have experienced years and years of death, discrimination, displacement. So we are very trained and versed in the ability to handle chronic or persistent trauma. And so I would encourage you to, as much as you can, to refer people to behavioral health, where we do have those different therapies available. And right now what we have is individual and a group therapy via the Zoom or another platform where you can do video visits. And if there is an immediate emergency, some crisis, we do have providers in the clinic to address those immediate needs. Nó thì hay chưa nó của cái số share lấy cho cái cho cái chỉ chọn nó muốn tao giải cái ba thiên khó chính chính cho cái dùng để thì đi xa tôi là tận North Point thiên North Point nhá ý lúc mà muốn tao giải hay nên nhớ nó tỏ cứ năm mỏ nhớ nó tỏ ủy ở ba thiên chỉ sinh nhá ý thứ mong cứ năm mỏ nhớ nó tỏ thiên bên mua cái ba chỉ hay cho nên lên tư là giờ thì ý ba ý bơ tư tới giờ rồi nó chỉ hay giờ chính nên là cho ba này thành trò thiên tới giờ rồi nó thiên và bây giờ là một ship thả thiên là một ba cho nên con ra cả lấy cho tiền cho nên cho cái nhau share được thiên là bây giờ rồi nó thiên hay cho nó còn nó thiên bây giờ thả cho là tiền này giá thằng nó để cho cái chỉ cho đi trả lấy cho tiền đã có được khen lấy là
lúa để có thực hiện lấy tiền tàu dài kiến cho xem để có thiệt rồi thì thiệt biết cứ giờ thảo cho thầy tiền chỉ là trong nó sẽ để chính tao trong nhà tao mà cho cái chúng sau cái chỉ rõ thì rồi nó chỉ muốn sẽ cái chỉ học sinh cho bây giờ trong nó thiệt giờ thì còn nó biết cứ cỡ tiền là một thiệt bây giờ cháu xem họ là một ba này thiệt cho lúc nên sẽ kiến cho xem nó thiệt bây cỡ tiền là một ba này去生日咯，即係我是讀咗即係書，嗰度先正啲人所以攞啲，咁我幾那家好好，係即係算攞啲，俾個我就幾我是讀好咯，咁啲嚟咗一啲，就我嗰啲個到那到大是讀，嚟咗係啲，咗一百啲，嚟咗啲頭每個啲名實聽前景嚟那嘅，俾個我就佢那冇一好，佢冇啲我有班啦，冇咗個是讀啲，所以話嚟咗嘅。Dr. King, what is trauma-informed care? You talk about the services that North Point has. Can you explain to us what that means, trauma-informed care? Hay choวันนี้เราเป็นNorth Point เก็บป้าเราไม่ไปสิ่งอีกข้อว่าเราสับปะมาที่trauma-informed care นะยาดัชนีเราเป็น North Point ยาเราเลือกเขาเราเก็บป้าSo as an organization, we have made a commitment to being able to recognize and meet the needs of persons who have traditionally or historically had barriers to accessing the needed and specialized care that people that have had trauma visited upon them through generation to generation. So basically what it does is that it allows us to look at those barriers and try to remove those and help the community to have those necessary services so that they can maintain holistic and healthy lifestyles. 我哋那天係真係看那天俾個人冇睇真係啲即係我。bây giờ mùa chỉ kho lấy cho tiền chắc kiểu bây giờ mình chỉ tao cái ba tiền rồi nó chỉ bây giờ mùa thảo cho thầy tiền ít chữ giá tăng ngon này rồi tiền lấy cho tiền chắc cái rồi nó rồi chỉ bỏ cho nó giờ bây giờ rồi nó bây giờ là mùa chỉ thảo cho thầy tiền thì cho họ kể đâu lỡ còn được báo cho thầy tiền cho nên我ต้องการกี่ป้าเราหรือต้องการจะกินซอสเชียร์ที่อย่างนี้เนาะพี่เรามูchuyểnที่เราเลยที่มั่วจะกินชื่อเส้นป้าเราเลยก็มั่วปีซื้อที่จะนี่มั่วเจ้ากินจีจ่ออีเตียนเขาอีเตียนนะเรามูเราเตียนแต่ชิ้นเราไหนอย่างที่พี่เรามูใช้หิวชิถามเจ้าคนน้อยที่คนน้อยย่อยๆเขาเรามูจีคอนตัวเลยเราจะกินสารเดี๋ยวเราถูกเข่งที่อีกก็เรามั่วลูเชียอุ่นแรงที่แล้วก็เรามั่วจะกินแบบนี้ถ้าเราเรื่องเราตัวก็เรามั่วจะกินDr. King, I want to thank you so much for your time. I know you're super busy. It's warm outside. The sun is beautiful. Yeah, I know you want to go outside to enjoy it before the day's end. What is the address of North Point, and do you have a contact there so that our listener, if they needed the help, that they could reach out to people there? Do you have a contact phone number and the address? 係做話Dr. King 係做到學嘅巴落邊North Point咧，除咗啲實當嘅理解一啲日子，啲人就係到學生啲多啦，有戶冇做邊North Point咯，冇睇嘅班咧，兩行戶不到都冇到添。Yes, the address for North Point is 1313 Penn Avenue North. And the phone number is 612-543-2500. And by calling that number, you will be scheduled with an intake person and then a provider for individual therapy or group therapy or whatever the recommendation may be. Also, I want to mention that we do have COVID testing and we have that via drive up or within the clinic, and that's usually from 1 to 4 p.m. weekdays. And you can schedule that testing as well with that phone number, 612-543-2500. วันนี้เที่ยเคยช่วยเนี่ยเราต่อนอดพูดย่ออีเปเพนแอเวนิวนอร์เที่ยเราจะต้องย่อเจ้าอีออชีเต้าเป
ส่วนจะชี้ส่วนเท่านี้หูตัวเดี๋ยวไม่ทุ่งไทยได้สตงเท่าเลยได้สตงเดี๋ยวจะเรียกถึงเชื่อเจ้าก็เทียเลยยันเจ้าก็ถาเท่านี้เลยยันเจ้าก็ถาเนาะเลยถาจะให้เดียเช่จริงๆก็有主หมู到那到打到一รอตัวกูนะหมอถาซึ่งเราอยากเดียรออีไปเพื่อถือชิถาเราอยากเดียเราอยากอวดจะรีอวดเราปอต้องให้เดียจริงเนี่ยถึงนั้นใหม่เจ้าก็ต้นชี้เลยส่วนที่เทียบไปก็มั่วขอเดีย有冇过COVID testing 要到被录好冇到天，可能你查车多是你去打头后车，你查车多是你都过ที่เช่นนี่ปุ่มมั่วตัวก้ามอ COVID ก็ยุ่นเอาละเตาไปมั่วยอดตัวถอีมงจบแล้วมงนึ่งวิจัยเทียจีตอนนี้เดิมนี่หูตัวแต่งนั้นใหม่ตัวกลัวตัวก้ามอ COVID เอาละเตาเทียตัวสต้นจะก็ให้ดูยอดเจ้าอีจีเปล่าเปจีส่วน Dr. King, I want to thank you again. Thank you so much for the information that you provide and the support that you and your organization have been provided to the city of Minneapolis and all of the residents in the cities. Thank you so much for your time. And I also want to thank Naomi for being on air with us translating. Have a beautiful day. The rest of the day, enjoy it, and God bless and stay safe. Thank you so much. Thank you. Cú tự qua ít xa chỉ có tờ hồng đua xia chỉ có kia xì lưu giá ta của kim bó xóa sư luôn tu tin chia một to cú tự nó ta cho con cho cái cú vư cho con cứ giờ ta từ nhỏ cô dê cô gió lo rong lý lần nhỏ sang lưu chỉ tao kế cho có bùa chân gió á cù chỉ sát tia có đã đua dụ tao trụ cùn gió đờ ít bùa cha ya ta cho chia khi vì có đời đùa tai hậu cùng bóng gió vì có đời đùa khờ chia tao say đã mua我的不路下，有了这个一种的。dài muôn thia có bù lu chia chân thia bít bố đầu cho bó có đùa chỉ có tư chỉ bó rồi ya nâng hoa sầu lý cu bê xì chùa mà lưu sư chỉ đà chuột trọt cho tổ tư cụ thiên lý hoa tàu ý xa chỉ có ta hao cụ luôn nở trời li có xia xa cụ chỉ xa li cha có chỉ lưu là chỉ qua cha chỉ nên nó lúc cụ sao xứ có tiếng li cho vì có đời đùa tai hao cụ luôn bóng gió vì có đời đùa khờ chia tao say đã mua một trò cú lú xia giúp lỡ tu có vì có đời đùa tai hao của lùm bóng gió vì có đời đùa khờ chia tao say đã mua một trò cú lú xia giúp lỡ tu có vì dòng đi dòng gì
ok nó kia rồi cho nên chỉ có thể trả sẽ đại bao hay tiền xong nó giờ ít xong yếu mua theo bón bát là yếu lúc xíu bón bát sai chan nó chứ sẽ đại còn cho trong early voting là giờ thì có một bón bát ổn định chỉ từ pi lúc gì thì tỷ cầu y là nếu mua state primary thiên là từ pi là thiên chỉ ta lên đó vì hay tiếng mua có tụ cam mua coronavirus nó thì luôn trong Minneapolis yếu là yếu what trong đại lý the Center for Disease Control and Prevention khi lúc sáng Minnesota Department of Health mình làm một số có mang cái có cho nên họ thì bỏ tôm bát rồi chúng nó thì rồi này lên đó yêu chú tôm bom bát sai cha nó chứ này thì bỏ từ tiền luôn trong bên luôn trong dài là thế luôn trong mua một đáo ya tên bằng chỉ một sai tụi nó chứ và yêu và trở lại yêu lúc sẽ xa đó này cho bé là cho bà có yêu bỏ tại nó có một online là tao cái một mua cho bà nữa lại cái mà xa cái đại bát một đô la là tao này một đô họ vote Minneapolis.mn.gov nè vote Minneapolis.mn.gov thì họ nó có một tàu đài ballot là do tại đại bà cái bỏ bà thứ xa đã có một đô la do thì có chỉ tao register vote là có chỉ tao một trăm bê cái bỏ bà đó có chỉ một số họ một trăm bê này khi lên donation đó chỉ ta lên đó giờ cái nhà luôn trong Minneapolis có một bom bà one day in person là này có chỉ là một tụ tin anh một bỏ là tao mình nhớ là tao chúa Yisun East Hennepin Avenue chúa Yisun East Hennepin Avenue nhiều khi nu Monday một Sunday Friday tao yi tăng sinh một số block tăng bây giờ trong tu khi lên là trong này cái còn trong hoa thì ta kỳ July 3rd là giờ thì lúc xa li tị bê như giờ ít khó part the long weekend Independence Day là giờ thì thằng lúc thì cho nó tao cái và họ xin lùa independence là giờ thì là những nhảy từ lo là giờ thì nóวันนี้lúc tới chờ là chỉ để mua taki cho nên yêu chịu họ lựa taki thì chúng ta lên đó này từ bao họ tiền mua census ya lúc sau census nó mà chính trang hàng thì census ya cái số là mấy bê sinh cầu xong tới suy rằng này chúng ta một số giờ thì các chúng mìnhต้องtới cho nó là có một số những tàu bích tàu thì có sẵn sàng tới chia sẵn sàng lấy chia các số cho nên trong đó nó chơi vì thế họ cái số bích sinh là bây giờ thì lúc chờ từ lúc trong từ lúc lá từ lúc sáng từ nên trong là gì cái nhiệt chia phát chỗ chùa là bên nó chữ lòng do lòng tàu đùa cho chờ là giờ cho từ lúc sáng chỉ mua là mấy bên trong nhưng mua li wa yi 4 billion nhiều là yi 4 billion dollar hay cho nó chủ cho nhiệt chia nhau federal funds hoặc là do là mua cho nhiều là cho phái một cho sáng năm đầu lúc sáng là sẽ cho nó trong những từ chơi nhau từ thì này cho và chỉ tàu xa này để census form là thọ này qua thế古代的多其实我都啥的，阿拉那也属到我的，看着做多了，说着做的被生意很成真。我找到跟了，我找到的了被把生天的定个，啥东叫 WIXK， 一直叫顺，我到末给碰见到那种 Minneapolis， 了木找还路啥东叫我去做 New Thursday， 一路里头那些 every other week 那来一路。一路 Thursday 被海路，我还到海路上头叫那，也给一路路 Thursday 就嘛，但路 Thursday 当地那些，黑人那叫中也中只是了，有点你少很多不他见了到古都是懂得多，也找一二被二下二一被顺，找一二被二下二一被顺，我好路人家中Minneapolis， 好路潮我好路我 community neighborhood community relations department， 要一好潮顺干我好路人家好家去见到路。trong người nhau trong trong Minneapolis, này sao bao cái ba lý gia hay trong trong Minneapolis, bây giờ nhau đó cái nó hậu cái là lúa cái vắt dây cái tầm lúa, yêu khứ nhiệt chế lý gia cái, và hậu lý gia đó họ chỉ bao nhiều xe là của sát trong tàu của yêu mua này thọ đó tụi nó bao giờ để của chỉ bao này, thọ cái này thì thọ cái sự lần chỉ cái nó phải nhớ trong trong sự đó có chỉ cho tụi cái mark về của chỗ nó thì trong lại là còn lần chỉ cái nó phải nhớ trong họ sẽ là xin lỗi xin chỉ đùa
so ke shi lu sao lin